Ngày hôm đó, bến xe Mỹ Đình đông nghịt, loa phóng thanh vang lên từng đợt thông báo chuyến đi. Tôi, Mai An, đứa bé con mới 11 tuổi, lẽo đẽo theo sau cha, tay ôm chặt chiếc ba lô cũ đã sờn quai. Bên trong không phải quần áo đẹp đẽ gì, mà là cái laptop đã qua tay ba người chủ, màn hình nứt một góc, bàn phím có phím phải gõ mạnh mới chịu ăn. Thế nhưng, nó lại là kho báu của tôi, nơi tôi viết từng dòng code, lắp ghép những mảnh ghép cho giấc mơ nhỏ bé nhưng bướng bỉnh. Một phần mềm học tập miễn phí cho lũ trẻ trong xóm lao động, những đứa chưa từng biết đến trung tâm ngoại ngữ hay lớp luyện thi hào nhoáng. Cha bảo tôi được đi cùng đến hội thảo công nghệ ở Hồ Tây, nơi toàn những người ăn mặc sang trọng, giày bóng loáng, áo vest thẳng tắp. Cha sẽ trình bày về dự án Chí Sáng, cái dự án mà thực ra linh hồn chính là tôi. Nhưng cha lúc nào cũng khiêm nhường, chỉ bảo, con hãy cứ im lặng để ba nói, người ta chẳng tin một đứa trẻ con đâu. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng nhói lên một chút, kiểu như nuốt nước mắt vào trong mà chẳng biết gọi tên. Xe khách vừa tới, cha đưa vé cho bác Lơ, còn tôi lọ mọ theo sau. Đến chỗ ngồi, tôi khựng lại. Ghế số 2, ngay cạnh cửa sổ, nơi ghi rõ ràng trên vé của cha con tôi, đã có người ngồi. Một người đàn ông khoảng 50, bụng phệ, áo sơ mi trắng, cổ thắt cà vạt đỏ. Ông ta vắt chân, giọng đặc sệt sự khinh khỉnh. Suất này tôi đặt rồi, hai người kiểm tra nhầm vé chăng? Cha tôi lịch sự chìa vé, mỉm cười gượng gạo. Anh thông cảm, đây là số 2, vé in rõ rồi. Ông ta liếc tôi từ đầu đến chân, ánh mắt dừng lại ở đôi dép lê tôi đang đi. Rồi ông ta cười khẩy, tiếng cười nửa miệng như mũi dao cứa. Con nít nhà nghèo dép còn chẳng lành, biết gì mà đi hạng thương gia của xe này. Ngồi ghế cuối cùng đi, cho thoải mái. Tôi chết lặng, tai ù đi, mặt nóng bừng, tim đập như trống dồn, nhưng đôi môi thì cứng ngắc chẳng bật ra được tiếng nào. Tôi nhìn quanh, vài hành khách khác cũng quay lại. Có người nhíu mày, nhưng rồi họ quay đi, giả vờ dán mắt vào điện thoại. Cũng có người khẽ cười, như thể thấy một trò hề rẻ tiền. Cha đặt tay lên vai tôi siết nhẹ. Tôi thấy bàn tay cha run lên, nhưng giọng ông vẫn bình tĩnh. Thôi, An, chúng ta ngồi hàng sau cũng được. Ghế nào chẳng là ghế. Tôi không nói gì, lặng lẽ theo cha. Nhưng tim thì nhói lên từng hồi. Tại sao? Chỉ vì cái dép, cái ba lô sờn, hay chỉ vì tôi là con bé gầy nhẳng, tóc buộc vội, gương mặt dính vài vệt mực chưa kịp rửa sạch. Họ đâu biết rằng chính con bé bị họ coi thường kia đã viết từng dòng lệnh, đã cặm cụi bên ánh đèn dầu để tạo nên trí sáng. Ngồi xuống ghế cuối, tôi nhìn ra cửa kính. Xe bắt đầu lăn bánh, tiếng còi in ỏi ngoài đường. Trong lòng tôi dấy lên một cảm giác lạ lùng, vừa tủi thân, vừa uất ức, nhưng cũng vừa có một thứ gì đó như ngọn lửa âm ỉ. Tôi muốn hét lên rằng, chú nhầm rồi, chú chẳng biết tôi là ai đâu. Nhưng tôi lại cắn chặt môi, nuốt xuống tất cả. Cha từng dặn, con cứ để họ nghĩ gì thì nghĩ, rồi sự thật sẽ tự mình nói hộ con. Người đàn ông kia thoải mái ngả lưng, lấy điện thoại ra gọi cho ai đó, giọng oang oang. Tôi vừa gặp cảnh buồn cười lắm. Một ông bố với con bé nhóc định ngồi ghế thương gia. Thời buổi này, cái gì cũng lẫn lộn cả. Tiếng cười của ông ta vang vọng như nhát búa dội thẳng vào ngực. Tôi cúi gằm mặt, hai bàn tay siết chặt quai ba lô, móng tay cắm vào da thịt đến đau nhói. Thế nhưng, trong đôi mắt nóng gian tôi thầm nhủ, cứ cười đi, rồi sẽ có ngày chính chú phải ngồi dưới, nghe tôi đứng trên bục nói chuyện. Và khi đó, không ai dám bảo tôi chỉ là đứa trẻ con dép rách. Xe lắc lư theo từng ổ gà, khói thuốc ai đó phả ra cay xẻ mắt. Ngoài kia, Hà Nội buổi sáng chen chúc xe cộ, còi in ỏi, người người vội vã. Trong tôi, một sự nghẹt thở bủa vây, nhưng cùng lúc có một niềm tin thầm kín đang lớn dần. Niềm tin rằng mình không chỉ là con bé nhà nghèo. Và rồi tôi tin chỉ cần có cơ hội tôi sẽ khiến họ phải tái mặt vì cái nhìn khinh miệt hôm nay. Xe rung lắc trên con đường ra Hồ Tây, tiếng còi, tiếng giao hàng hòa lẫn trong không khí đặc quánh mùi khói bụi. Tôi ngồi ép sát vào khung cửa sổ, lặng im nhìn bóng mình loang loáng qua từng cửa tiệm lướt ngang. Cha chẳng nói gì, chỉ im lặng vuốt nhẹ tờ vé nhào trong tay, nụ cười gượng gạo của ông lúc nãy như vẫn còn hằn trên gương mặt. Cái im lặng của cha nặng đến mức làm tôi thấy khó thở, như có gì đó bị nhốt chặt trong lồng ngực mà không thoát ra nổi. Bên kia, gã đàn ông cà vạt đỏ vẫn cười ha hả, nói chuyện điện thoại bằng giọng khoe khoang. Nào là hợp đồng mấy tỷ, nào là đối tác ngoại quốc. Tôi ghét cái giọng ấy, cái kiểu ngồi gác chân rung rung như đang ngồi trên ngai vàng. Nhưng điều làm tôi đau nhất không phải những lời ông ta thốt ra, mà là ánh mắt của mấy hành khách khác.
Cái nhìn hờ hững, xen chút thương hại rồi nhanh chóng quay đi. Người ta luôn dễ quay mặt khi chứng kiến bất công, miễn là nó không dính dáng đến mình. Tôi cố dán mắt vào con đường, nhưng trong đầu cứ vang vẳng giọng ông ta. Con nít nhà nghèo, dép còn chẳng lành. Những lời ấy như lưỡi dao cứa, đau hơn cả những trận đòn roi của tuổi thơ tôi từng nhận. Bởi cái đau thân xác còn tan đi, còn vết thương này lại in hằn vào lòng như một dấu chạm. Tôi nhớ đến mấy đêm cúp điện, ngồi trong đèn dầu mà gõ từng dòng code, mũi vo ve bên tai, mồ hôi ướt lưng áo. Nhớ những lần cha chạy xe ôm đến khuya, về đến nhà mệt lả, vẫn ngồi lại hỏi. Con làm tới đâu rồi? Tất cả những hy sinh ấy để hôm nay cha con tôi ngồi co ro ở ghế cuối, chịu nhường chỗ cho một kẻ tự cho mình quyền khinh thường người khác. Khi xe dừng ở một trạm nghỉ, mọi người ùa xuống mua nước, ăn vội bánh bao. Tôi và cha cũng xuống, đang định xếp hàng mua 2 chai nước lọc, thì bất chợt, một chị bán hàng rong ngoài bến gọi với vào. Hai bố con vào đây nghỉ cho mát, ngồi ghế đá này này, khỏi chen chúc. Chị trạc tuổi 30, áo nâu bạc màu, gánh hàng toàn bánh rán, bánh khoai nóng hổi. Thấy tôi nhìn, chị cười hiền. Con bé trông giống con gái chị hồi nhỏ, cứ ngồi nghỉ đi, chị mời cái bánh. Tôi ấp úng từ chối, nhưng chị dúi hẳn cái bánh khoai vàng ruộm vào tay tôi. Cái ấm nóng từ miếng bánh lan ra khắp cơ thể, xua đi phần nào sự tủi thân trong lòng. Cha nhìn tôi chỉ khẽ gật đầu, đôi mắt ông ánh lên một thứ gì đó khó tả, như vừa xót xa vừa biết ơn. Trở lại xe, tôi nhìn lướt qua người đàn ông cà vạt đỏ. Ông ta cũng đang ăn, nhưng là hộp thức ăn ngoại nhập bóng bẩy, vừa ăn vừa bấm điện thoại. Tôi chợt nghĩ, kỳ lạ thay, đôi khi những người có nhiều lại chẳng biết thế nào là ngon, còn một miếng bánh khoai từ tay người bán hàng rong lại khiến mình nhớ cả đời. Và rồi tôi thầm hứa, mai sau nếu làm được điều gì có ích, tôi sẽ nhớ lại miếng bánh này. Nhớ chị bán hàng rong với nụ cười chân chất, để biết rằng giá trị thật sự không nằm trong áo vest hay cà vạt đỏ. Xe đến trung tâm hội thảo. Khung cảnh khác hẳn, cổng lớn treo băng rôn, người người ra vào sang trọng, xe hơi đậu san sát. Tôi thấy cha có chút lúng túng, chỉnh lại cổ áo sơ mi đã sờn. Còn tôi ôm chặt ba lô, tim đập thình thịch. Vừa bước vào, tôi nghe loáng thoáng tiếng bàn tán. Ai đưa trẻ con đến đây thế? Không nhầm chứ, đây là hội thảo công nghệ quốc tế mà. Tôi cúi mặt, bước sát cha, cảm giác như mọi ánh nhìn đang soi mói vào từng bước chân. Gã đàn ông cà vạt đỏ cũng có mặt, hóa ra ông ta là đại diện cho một công ty phần mềm lớn. Khi thấy cha con tôi, ông ta cười nhạt, huých vai một người bên cạnh thì thầm, nhưng đủ để tôi nghe. Thời buổi này, ai cũng bon chen, đến hội thảo cũng mang con nít theo để làm màu. Tôi siết chặt ba lô, móng tay bấu vào quai túi. Lòng tôi rực lửa, nhưng môi vẫn im như cha dặn. Trong lúc chờ, một người đàn ông dáng vẻ hiền hậu, tóc muối tiêu tiến lại gần cha, giọng nhỏ nhẹ. Anh là Nguyễn Minh phải không? Tôi đọc qua bản tóm tắt dự án Chí Sáng rồi. Rất hay. À, đây chắc con gái anh. Tôi nghĩ cháu nên tham gia phần trình bày. Có khi chính tiếng nói thật của người làm ra nó lại thuyết phục hơn đấy. Cha tôi thoáng ngạc nhiên, quay sang nhìn tôi, ánh mắt vừa lo lắng vừa như muốn hỏi, con dám không? Tôi nuốt khan một cái, gật đầu. Khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra, có những người nhìn thấy ở mình giá trị thật sự, không phải qua đôi dép hay ba lô sờn cũ, mà qua chính những gì mình làm được. Và cũng có những kẻ cả đời chỉ biết nhìn người khác từ cái bề ngoài. Tôi bước lên bục, tim vẫn run bần bật, mồ hôi chảy dọc thái dương. Nhưng khi ngẩng lên, nhìn thấy chị bán hàng rong vừa bước ngang qua cửa kính hội trường, tay còn xách rổ bánh, bất chợt tôi nghe như có ai thì thầm. Nói đi con, đừng im lặng nữa. Tôi hít một hơi thật sâu, mở laptop, giọng run run cất lên. Cháu tên là Mai An, 11 tuổi, và chính cháu là người đã viết nên Chí Sáng. Một khoảng lặng bao trùm. Ai đó bật cười khẩy, nhưng cũng có người nghiêng người về phía trước chăm chú lắng nghe. Tôi kể, không bằng những từ ngữ bóng bẩy mà bằng sự thật. Những đêm mất điện trong đèn dầu, những lần cha chạy xe ôm nuôi tôi có cơm ăn, những dòng code bị lỗi phải gõ đi gõ lại cả trăm lần. Tôi kể rằng tôi muốn bọn trẻ ở khu lao động cũng có quyền học miễn phí, cũng được biết đến tri thức thế giới. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy rõ ràng gã đàn ông cà vạt đỏ ngồi dưới, mặt đã không còn vênh váo như trên xe nữa. Ông ta im lặng, môi mím lại, ánh mắt lảng đi. Còn tôi, lần đầu tiên thấy nhẹ nhõm, không cần hét lên, không cần trả treo, chỉ cần đứng đây để sự thật tự nói. Và tôi thầm nghĩ, hóa ra sức mạnh thật sự không nằm trong tiếng cười khinh miệt mà nằm trong sự âm thầm bền bỉ.
Hội trường im phăng phắc, từng lời tôi nói vang lên rõ ràng, đến mức có thể nghe thấy cả tiếng nuốt nước bọt của ai đó. Người điều phối ban đầu còn nhíu mày, nhưng càng nghe, ánh mắt ông càng sáng dần lên. Khi tôi kết thúc bằng câu, cháu chỉ mong một ngày nào đó, những đứa trẻ nghèo như cháu cũng có thể học và mơ ước như bất kỳ ai. Cả căn phòng bỗng nổ tung trong tiếng vỗ tay. Tôi sững lại, không tin nổi vào tai mình. Cha đứng dưới hàng ghế mắt đỏ hoe, bàn tay gầy guộc vỗ mạnh đến mức đỏ rực. Ngay cả vị giáo sư người Nhật, người vốn lạnh lùng từ đầu chương trình, cũng đứng dậy gật đầu liên tục. Nhưng giữa những tiếng vỗ tay đó, tôi bắt gặp ánh mắt của gã đàn ông cà vạt đỏ. Ông ta ngồi chết lặng, gương mặt như vừa nuốt phải thứ gì đó đắng ngắt. Có lẽ chính ông ta cũng không ngờ đứa trẻ đi dép rách mà ông miệt thị trên chuyến xe lại đang được tung hô trước mắt. Tôi nhìn thẳng vào mắt ông, không cười, không giận, chỉ bình thản. Bởi lúc ấy tôi hiểu sự trả thù ngọt ngào nhất không phải là làm mắng mỏ hay hạ nhục, mà là chứng minh mình đã làm được điều mà họ từng xem thường. Sau phần trình bày, một doanh nhân lớn tuổi tiến đến, nắm chặt tay tôi. Cháu, nếu cháu đồng ý, tôi muốn tài trợ toàn bộ dự án, không chỉ cho Việt Nam mà các nước khác. Tôi choáng váng, tim đập loạn xạ. Mọi người xung quanh ồ lên, máy ảnh lóe sáng liên tục. Cha chỉ lặng lẽ siết chặt vai tôi, thì thầm, con đã làm được rồi. Tôi nghe mà muốn bật khóc. Trong giây phút ấy, tôi nhớ lại từng lần cha vá chiếc dép cho tôi bằng sợi dây kẽm, từng bữa cơm độn khoai mà cha vẫn bảo ngon như nhà hàng. Tất cả hiện về như thước phim. Gã cà vạt đỏ lúc này cũng tiến lại gần, vẻ mặt gượng gạo. Ông ta đưa tay ra, giọng lạc đi. Chúc mừng cháu, tôi đã sai. Cả hội trường như nín thở chờ phản ứng của tôi. Tôi nhìn bàn tay ấy, thấy lại hình ảnh cái chân gác ngạo nghễ trên xe buýt, thấy cả nụ cười khinh miệt hôm nào. Tôi không bắt tay. Tôi chỉ nhẹ nhàng cúi đầu rồi quay sang nắm tay cha. Cả hội trường ồ lên lần nữa, nhưng lần này là vì họ hiểu. Có những vết thương không thể xóa bằng một lời xin lỗi. Khi bước ra ngoài, ánh nắng chiều Hà Nội rọi xuống, vàng ươm cả con đường. Tôi ngửi thấy mùi bánh rán từ gánh hàng rong, quay lại thì đúng là chị bán hàng hồi nãy. Chị cười tươi, chìa ra cái bánh mới. Lại mời con lần nữa, lần này không được từ chối đâu nhé. Tôi bật cười, nhận lấy, cắn một miếng. Vị ngọt thơm lan ra, khác hẳn cái đắng cay lúc trên xe. Tôi nhìn cha, rồi nhìn xa về phía mặt hồ lấp lánh. Lòng chợt hiểu, cuộc đời này có khinh miệt, có bất công, nhưng cũng có những bàn tay chìa ra thật ấm. Và chính những điều ấy đã giúp tôi đứng được ở nơi mà không ai nghĩ một đứa trẻ nghèo đi dép rách có thể đứng. Tôi quay sang cha, khẽ nói, con hứa một ngày nào đó sẽ có nhiều đứa trẻ như con được ngồi vào ghế này, được nói lên ước mơ của mình. Cha không trả lời, chỉ mỉm cười, ánh mắt chan chứa niềm tự hào. Và tôi biết, khoảnh khắc này, chúng tôi đã thật sự thắng, không phải trước một người đàn ông, mà trước cả những định kiến từng đè nặng lên cuộc đời mình. Tối hôm đó, sau buổi hội thảo, cha con tôi trở về căn phòng trọ nhỏ ở Cầu Giấy. Bữa cơm chỉ có đĩa trứng rán và canh rau muống, nhưng cha ăn ngon lành, vừa ăn vừa kể lại từng khoảnh khắc như thể ông vẫn chưa tin mọi chuyện đã diễn ra. Tôi ngồi lặng, nghe tiếng muỗng chạm vào bát sứt mà thấy lòng rộn ràng lẫn bồi hồi. Chưa bao giờ tôi cảm nhận rõ rệt đến thế. Một lời vỗ tay có thể thay đổi cả cuộc đời, nhưng nó chỉ có ý nghĩa khi trước đó mình đã đi qua đủ khinh miệt, đủ nước mắt. Ngày hôm sau, tôi bất ngờ nhận được tin nhắn từ chính người đàn ông cà vạt đỏ. Ông ta xin hẹn gặp riêng để nói chuyện rõ ràng hơn. Tôi đọc đi đọc lại rồi cười nhạt. Trong lòng tôi không còn giận dữ, chỉ thấy một thứ gì đó giống như nỗi thương hại. Tôi vẫn đồng ý gặp vì tôi muốn nghe xem ông ta sẽ nói gì. Quán cà phê ven hồ buổi chiều hôm ấy khá yên tĩnh. Ông ta đến trước, ngồi thẳng lưng, dáng vẻ căng thẳng khác hẳn sự ngạo nghễ hôm nào. Khi tôi bước vào, ánh mắt ông tránh đi, như không dám đối diện. Sau một hồi lúng túng, ông ta thở dài. Chú sai rồi. Chú cứ tưởng con là một đứa con nít ăn nhờ cha nào ngờ. Câu nói bỏ lửng giữa chừng. Tôi không đáp, chỉ ngồi im, nghe tiếng thìa cà phê lách cách trong cốc. Ông ta tiếp tục, giọng nghẹn nghẹn. Ngày xưa chú cũng từng nghèo, nhưng rồi chú giàu lên, chú quên mất mình từng là ai. Nhìn thấy con, chú thấy chính cái thằng bé ngày trước bị người ta khinh, mà thay vì động viên, chú lại dẫm lên. Giờ chú thấy nhục lắm. Tôi nghe mà vừa bất ngờ, vừa khó tin. Nhưng trong ánh mắt ông, tôi nhận ra sự thật. Ông ta thật sự hối hận. Tôi không nói lời tha thứ, cũng không trách móc.
Tôi chỉ mỉm cười bảo nhẹ. Chú biết sai là tốt rồi, nhưng đừng chỉ xin lỗi cháu, hãy tìm cách giúp những đứa trẻ khác không phải chịu cảnh giống cháu. Ông ta gật đầu, mắt hoe đỏ. Hôm ấy, tôi rời quán cà phê mà thấy lòng mình nhẹ hẳn, như vừa đặt xuống một gánh nặng. Câu chuyện về buổi thuyết trình nhanh chóng lan khắp mạng xã hội. Nhiều người lạ gửi tin nhắn chúc mừng, có cả những thầy cô cũ, những bạn bè từng một thời cười chê chiếc laptop cũ mềm của tôi. Có người xin lỗi, có người chỉ im lặng. Tôi không trách ai cả, vì tôi hiểu đôi khi sự im lặng cũng đã là lời thừa nhận. Cha bảo tôi, con không cần họ phải nói gì. Quan trọng là con đã đi đến chỗ mà họ không tưởng tượng nổi. Và tôi biết ông đúng. Dự án Trí Sáng bắt đầu được chú ý. Một vài trường làng gọi điện mời tôi cài phần mềm cho học sinh. Tôi tận mắt thấy bọn nhỏ reo lên khi được học tiếng Anh bằng những trò chơi mà mình từng lọ mọ gõ từng dòng code trong căn phòng tối. Có đứa còn nắm tay tôi, mắt sáng long lanh. Chị ơi, em cũng muốn làm phần mềm như chị. Tôi cười, thấy giấc mơ của mình không còn là giấc mơ cá nhân nữa. Nó đã bắt đầu len lỏi vào đời sống của những đứa trẻ mà trước đây chẳng ai quan tâm. Trong khi đó, cha tôi, người luôn âm thầm phía sau, dường như cũng thay đổi. Ông không còn giữ thói quen cúi đầu chịu đựng khi bị coi thường nữa. Hàng xóm trong xóm trọ kể, hôm trước có người chê tôi là con bé nghịch máy tính, học hành chả đâu vào đâu, cha đã bình thản đáp lại. Rồi có ngày, chính cháu nó sẽ làm điều mà các ông không tin nổi. Tôi nghe xong, thấy cổ họng nghẹn lại. Thì ra, không chỉ tôi được tái định nghĩa, mà cả cha cũng được đổi thay bởi chính hành trình này. Và tôi hiểu, cú lật kèo vừa qua không chỉ để trả lại công bằng cho mình, mà còn để cho những người từng nhìn mình bằng ánh mắt hạ thấp, phải nghĩ lại về cách họ đối xử với người khác. Họ có thể quên tôi, nhưng họ sẽ nhớ cảm giác xấu hổ khi thấy con bé dép rách đứng trên sân khấu được tung hô. Và chỉ cần thế thôi, tôi biết định kiến đã có thêm một vết nứt. Từ hôm đó, mọi chuyện bắt đầu rẽ sang một hướng khác. Không còn những lời xì xào dè bỉu sau lưng, mà thay vào đó là ánh mắt tò mò, xen lẫn chút nể phục của nhiều người. Nhưng sự thay đổi ấy không phải tự nhiên mà có, mà bắt đầu từ một khoảnh khắc tưởng chừng rất nhỏ. Một bác bảo vệ già của công ty, người ngày nào cũng lặng lẽ quét lá ở sân, bất ngờ lên tiếng bênh vực cô khi thấy đồng nghiệp cũ cố tình chặn đường nói những lời khích bác. Ông chỉ nhẹ nhàng buông một câu. Cái gì thật thì sớm muộn người ta cũng thấy, chứ đừng mong giấu được lâu đâu. Nghe đơn giản vậy thôi, nhưng lời nói ấy như một cú hích khiến nhiều người bắt đầu nhìn cô khác đi. Với cô, sự thay đổi này giống như một luồng gió mới thổi vào căn phòng ngột ngạt đã bao lâu. Cô không còn phải cúi mặt đi ngang qua dãy hành lang dài, không còn cảm giác đôi chân nặng trĩu mỗi sáng bước vào cổng công ty. Thay vào đó, cô bắt đầu bước nhanh hơn, mắt nhìn thẳng, lòng đầy quyết tâm. Dù vẫn còn vài ánh nhìn khó chịu, vẫn còn những lời lẩm bẩm, được chống lưng thì mới vậy. Nhưng cô mặc kệ. Cái cách người ta nhún vai, cố chứng minh cô chẳng đáng giá lại càng thôi thúc cô phải chứng minh ngược lại. Có một buổi trưa, khi ngồi ăn ở canteen, một chị đồng nghiệp từng lạnh nhạt bất ngờ kéo ghế ngồi cạnh, dúi cho cô miếng dưa hấu và bảo: Thôi, đừng để ý bọn kia, người ta ghét cũng vì ghen thôi, chứ làm được như em đâu. Cô cười, mà nước mắt lại lưng tròng. Đúng là ở đời, chỉ cần một cái gật đầu hay một câu nói thật lòng cũng đủ khiến con người ta thấy mình không hề đơn độc. Thời gian trôi, công việc ngày càng nhiều, áp lực cũng nhiều, nhưng cô đã khác xưa rồi. Cái cảm giác bị miệt thị, bị coi thường ngày nào giờ trở thành động lực. Mỗi lần mệt mỏi, cô lại nhớ đến ngày mình bị đẩy ra rìa. Nhớ cái ánh mắt coi khinh khiến tim nhói buốt. Và chính nó nhắc cô rằng, không được gục ngã, mình mà dừng lại thì khác nào công nhận họ đúng. Người ngoài có thể nghĩ cô chỉ đang cố chấp, nhưng với cô, đó là lòng tự trọng. Ở cái đất Việt Nam này, người ta có thể chịu nghèo, chịu khổ, chứ ít ai chịu được cảnh bị coi thường. Và cô thì thà lưng áo ướt mồ hôi vì làm việc, còn hơn để nước mắt rơi vì sự khinh mệt của người đời. Rồi một ngày, cơ hội đến như thể thử thách cuối cùng mà ông trời dành cho cô. Dự án lớn nhất của công ty bất ngờ rơi vào thế bế tắc vì thiếu ý tưởng đột phá. Những người từng huênh hoang trước đó thì im thin thít, chẳng ai dám nhận trách nhiệm. Cô ngồi lặng trong phòng họp, nghe từng lời bàn cãi nảy lửa, lòng bỗng bồn chồn như có lửa đốt. Bao ký ức về những lần bị hạ thấp, bị dè bíu lại ùa về, và cô hiểu rõ, đây chính là lúc để tự mình chứng minh.
Cô lấy hết can đảm, mở lời trình bày một hướng đi hoàn toàn khác. Ban đầu, vài người cau mày, kẻ khác thì cười khẩy, kiểu như lại bày trò. Nhưng rồi, khi cô bình tĩnh phân tích từng chi tiết, đưa ra số liệu, so sánh và cả những trải nghiệm đời thường gắn liền với thói quen của người Việt, cả căn phòng dần lặng đi. Cái cách cô lấy ví dụ từ việc một bà bán bún ngoài chợ cũng biết linh hoạt thay đổi món cho hợp khẩu vị khách, khiến nhiều người phải gật gù. Ý tưởng của cô không chỉ có lý mà còn thấm đẫm sự thật của đời sống, điều mà những bản kế hoạch khô khan trước đó không có. Giám đốc im lặng rất lâu rồi bất ngờ đập bàn. Làm theo cách này. Không khí phòng họp đổi hẳn. Những người từng dè bỉu cô mặt tái mét, vài kẻ cố nở nụ cười giả lả nhưng chẳng che nổi sự bẽ bàng. Còn cô ngồi đó, tay vẫn run nhưng tim thì dội lên từng nhịp hạnh phúc đến nghẹn ngào. Cô không nói gì, chỉ siết chặt cuốn sổ nhỏ đã ghi chép chi chít của mình, như muốn tự nhắc, thành quả này là do chính đôi tay mình làm ra. Tối hôm đó, về đến nhà, cô ngồi ngoài ban công nhìn phố xá sáng đèn, nghe tiếng rao đêm, ai bánh giò nóng đây vang vọng mà thấy lòng nhẹ bẫng. Những năm tháng bị coi thường, bị đẩy ra rìa, giờ như một giấc mơ cũ. Cô biết con đường phía trước chưa chắc đã bớt gian nan, nhưng ít nhất cô đã đứng vững bằng chính sức mình. Và điều quan trọng hơn cả, cô nhận ra, trong cái xã hội nhiều thị phi này, điều giữ người ta không gục ngã, không phải là lời khen chê của thiên hạ, mà là niềm tin không bao giờ tắt vào giá trị thật của bản thân. Writing, variant, standard, title, thông điệp cuối câu chuyện. IDM 583 Có những lúc trong đời, chúng ta buộc phải đối diện với ánh mắt khinh miệt, những lời nói cay nghiệt hay sự im lặng vô cảm của người khác. Nhưng chính lúc đó, ta mới hiểu ra một điều. Giá trị thật của mỗi người không nằm ở đôi dép lành hay rách, không nằm trong áo vest sang trọng hay ba lô cũ kỹ, mà nằm trong nghị lực và những gì ta dám làm cho cuộc đời. Vàng thật không sợ lửa, sự kiên trì và lòng tự trọng mới là tấm khiên vững chắc nhất trước mọi định kiến. Và đôi khi, chỉ cần một bàn tay chìa ra, một miếng bánh khoai nóng hổi từ người xa lạ, cũng đủ để ta thấy thế giới này vẫn còn công bằng, vẫn còn chỗ cho lòng nhân. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Liệu trong cuộc sống của mình, bạn đã từng gặp những ánh mắt hay lời nói khiến trái tim nhói đau chưa? Hãy chia sẻ cảm nhận hoặc kỷ niệm của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn like để ủng hộ và đăng ký kênh, để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy kịch tính và suy ngẫm khác. Chúc bạn một buổi tối bình yên, lòng nhẹ như gió đầu thu và luôn giữ được niềm tin nơi chính mình.